Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Hôm nay thật là một vinh dự được có mặt với toàn thể chư vị đồng hương Phật tử, đặc biệt là các huynh trưởng trong đoàn cựu huynh trưởng và đoàn sinh gia đình Phật tử tại Sacramento và Stockton, California. Với cái lời dẫn nhập của huynh trưởng Nhật Linh Dũng, tổng thư ký của Ban dẫn Trung ương và là tổng thư ký của Hội đồng điều hành Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất Hải ngoại từ Hoa Kỳ, với những cái dữ kiện trong bài diễn văn của đạo hữu đoàn trưởng, huynh trưởng đoàn trưởng của đoàn cựu huynh trưởng, và cũng là người có trách nhiệm chính ở trong cuộc hội nghị đặc biệt hôm nay cho chúng ta nghe. Tâm tình và những dữ kiện đó quả thật bản thân chúng tôi rất là cảm động, và tôi nghĩ rằng tất cả chư vị có mặt hôm nay, đồng hương Phật tử, quý anh chị đoàn cựu huynh trưởng của đoàn sinh gia đình Phật tử trực thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất, dưới sự lãnh đạo anh minh của Đức Đương Kim Đệ Ngũ Tăng Thống Đại Lão Hòa Thượng Thích Quảng Độ. Ngài vẫn còn bị quản chế, quản thúc, nếu không nói là tù đày trên quê hương Việt Nam, dưới ách thống trị bạo tàn của Đảng Cộng sản Việt Nam, là thái thú, là tay sai, là nô bộc của Tàu Cộng. Chúng ta không ngạc nhiên gì khi làm thân con người đi trong vòng chi phối bởi định luật nhân và quả. Nếu không phải suy niệm như vậy thì lý do gì mà mỗi người của chúng ta là bỏ đất nước quê hương của chúng ta đến tại xứ người, và bây giờ thì chúng ta có mặt ở đây. Bao nhiêu những thuận và nghịch, bao nhiêu những vui và buồn, bao nhiêu những được và mất, bao nhiêu những sống và chết, bao nhiêu những thăng và trầm, bao nhiêu những hạnh phúc và đau khổ. Là người con Phật, và đặc biệt là chúng ta tin vào nhân quả, chúng ta thấy không thể bỏ cuộc, không thể trùng chân, và không thể cho nên chúng ta phải, và vì không thể cho nên chúng ta phải đó, đạo Phật được diễn tả một cách bình thường, đó là chánh tinh tấn. Phạm trù của chánh tinh tấn trong Phật pháp là chúng ta cố gắng để loại trừ những ác pháp nào nó chưa tới, đừng tới trong tâm của mình. Chúng ta cố gắng chúng ta đầu tiên là chúng ta ngăn cản, sau đó nếu là ác pháp để thâm nhập vào nội tâm của mình thì tìm cách để thanh lọc. Đó là cái ý nghĩa thứ hai của chánh tinh tấn. Ý nghĩa thứ ba là nếu cái thiện pháp nào chưa đến thì chúng ta cố gắng để mở lối dẫn đường cho thiện pháp đến với tâm của mình. Và nếu thiện pháp đang ở trong tâm của mình thì cố gắng nuôi dưỡng. Phạm trù chánh tinh tấn có ba cái khía cạnh như vậy. Và chúng ta cứ nhìn theo cái gì kinh nghiệm và hiểu biết của chúng ta thấy một viên sỏi thảy vào trong mặt phẳng của nước, mặt hồ rộng hà hẹp, thì viên sỏi đó nhỏ thì gợn sóng lăn tăn dang ra hẹp, mà nếu cái viên sỏi đó lớn, khối đá lớn, thì cái sự gợn sóng đó càng cao, sóng càng cao, mở ra càng xa. Một cái động đất như năm 2000, nếu chúng tôi không có sai, động đất đã xảy ra trong vùng biển Đông và đã thiệt hại rất là lớn, và đặc biệt là ở tại Nhật Bản. Tại vì một động đất cho nên lớn, cho nên nổi sóng lớn lên, nó phủ tất cả những cái vùng duyên hải, đi vào những vùng duyên hải mà sóng có thể vào tới được. Chúng ta thấy rất là thê lương, rất là khổ nạn.
Cũng vậy, con người của chúng ta, đặc biệt là mỗi người có cái tâm. Như trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy rằng tâm dẫn đầu, tâm làm chủ, tâm tạo tác, tâm chi phối. Nếu nói hay làm với cái tâm xấu ác thì khổ đau sẽ theo mình như bánh xe lăn theo chân con vật kéo xe. Ngược lại, nếu nói hay làm với cái tâm thiện thì hạnh phúc sẽ theo mình như bóng tùy hình vậy. Nhìn vào cái gì mà mắt mình thấy, tai mình nghe, mũi mình ngửi, lưỡi mình nếm, thân mình tiếp xúc, trí óc của mình có thể vó tới được, thì trong sự thật hằng hữu mà mỗi người của mình đang sống, thấy và nghe và biết và suy niệm, cũng như xuyên qua lời dạy của Đức Phật, thì chúng ta sẽ thấy rằng quả thật là đi cùng để mỗi người của chúng ta tự tin rằng chúng ta ngồi đây, nhưng thấy con người của chúng ta thì quá nhỏ nhoi. Có thể một chốc lát nào đó ai trong chúng ta có thể gặp phải khó khăn liền, vấn đề về sức khỏe. Cuối cùng chúng ta giải quyết bằng cách bấm 911, xe trước, đậu trước và đưa chúng ta vào bệnh viện. Và nếu được như vậy thì quả thật là chúng ta cũng quá đặc biệt. Chúng ta có khó khăn về sức khỏe và có giải án cấp cứu cho chúng ta để đưa chúng ta vào bệnh viện. Và vào bệnh viện rồi thì bao nhiêu những người giỏi, y tá, bác sĩ, bệnh viện giúp đỡ cho chúng ta. Sống trong một đất nước dân chủ tự do và với tất cả những cái thành tựu có thể rằng tiêu biểu cho những giá trị lãnh đạo của thế giới này. Và chúng ta đang bước vào một cái giai đoạn rất là lạ kỳ sau cái cuộc bầu cử tổng thống nhiệm kỳ mới của đất nước Hoa Kỳ. Và chúng ta đã nghe, chúng ta đã thấy, chúng ta đã biết, chúng ta đã suy niệm. Và nhờ tất cả những cái gì xung quanh của mình, chỉ có một đất nước dân chủ tự do, chúng ta mới biết, chúng ta mới thấy. Và cái biết cái thấy của mình, chúng ta là tự do suy niệm. Và chúng ta thấy, biết, suy niệm và chúng ta cũng tự do hành động. Và cái sự hành động đó nó đi trong một khuôn khổ, chứ không phải là hành động đó chúng ta muốn làm gì làm. Trên không mênh mông nó có cái lộ trình của hàng không, dưới biển mênh mông nó có lộ trình của hàng hải, trên đất mênh mông đi, nhưng nó có cái cung cách, có cái lộ trình của đi trên không, ở trên đất. Như vậy thì chúng ta suy niệm người Phật tử, chúng ta suy niệm ngược dòng thời gian hơn 2.600 năm với lời dạy của Đức Phật. Chúng ta suy niệm về cái thế giới ngày hôm nay, ngay chúng ta đang ngồi đây, các vị cầm một cái điện thoại trong tay, bỏ trong túi hay cầm trên tay, thế giới nó nằm trong đó. Nhưng mà có biết thì chúng ta mở ra nó dễ, mà không biết chúng ta thấy kỹ thuật vậy đó. Nhật Đi Dũng thì rành về kỹ thuật, cho nên Nhật Đi Dũng sử dụng cái máy dễ. Một huynh trưởng khác không rành kỹ thuật, cho nên mình không sử dụng được tốt. Chuyện đó chuyện bình thường. Nói tóm lại, đây là đất nước tự do dân chủ. Và tự do dân chủ là chúng ta ở đâu đến đây? Và tại sao chúng ta ngồi hôm nay đây để chúng ta suy niệm về một chuyện? Một chuyện đó là một chuyện rối rắm ở giữa chúng ta. Giáo hội đã rối rắm, đang rối rắm. Đoàn cựu huynh trưởng tại Sacramento và Stockton đã rối rắm và đang rối rắm. Chúng ta tự hỏi tại sao rối rắm? Tại sao rối rắm? Chúng ta có nhiều cái cách để suy niệm và có nhiều cái cách để trả lời. Nhưng mà chúng ta tiếp tục cuộc hành trình vậy. Và chúng ta rất là vui khi đất nước này là đất nước thể chế dân chủ tự do. Đất nước này chúng ta tự do làm thiện. Chúng ta tự do xây dựng, trồng những ước mơ của chúng ta. Sống trên đất nước này, ăn cây nào, rào cây đó. Uống nước, nhớ kẻ đào giếng. Do vậy chúng ta phải cố gắng hết lòng. Và cái cố gắng hết lòng của chúng ta chắc chắn cái dòng định luật của nhân và quả, của phước và tội, cái thiện và ác, thì chúng ta sẽ tin tưởng rằng cuối cùng điều thiện nó sẽ thắng ác, cái chánh nó sẽ thắng tà, cái trơn nó sẽ thắng ngụy, chánh nghĩa quốc gia sẽ thắng với cái tà nghĩa quốc gia, cái nhân bản sẽ thắng phi nhân bản, cái dân tộc nó sẽ thắng phi dân tộc, cái luật pháp nó sẽ thắng phi luật pháp. Chúng ta có tự tin không? Chúng ta dám tự tin thì chúng ta hãy trong lòng của mình rất là bình an, rất là thanh thản.
và chúng ta làm những gì có thể làm được. Và làm của chúng ta là điều thiện, là chánh pháp, là chánh nghĩa quốc gia, là đúng luật pháp. Còn ai đó họ làm khác thì đừng có lo. Họ làm khác thì họ có cái trả giá khác. Mình làm khác, mình có cái trả giá khác. Và cái chúng ta phải bám vào đó là lời dạy của Đức Phật. Đó là con đường chánh nghĩa quốc gia. Đó là Giáo hội Phật giáo Việt Nam thống nhất dưới sự lãnh đạo của Đức Đương Kim Đệ Ngũ Tam Thông. Tin và làm sẽ có kết quả vậy. Cảm ơn toàn thể chư Đức vị.